Tập 6. Những vị thuốc quanh ta. Mùa mưa về, mang theo không khí ẩm và se lạnh. Một buổi sáng, bà Lâm thấy bà Tâm, người bạn cũ, đang chậm rãi vịn vào cây gậy, khó nhọc bước vào khu vườn. Chào bà Lâm nói, bước tới. Ôi Lâm ơi, bà Tâm thở dài, khó nhọc ngồi xuống chiếc ghế đá. Cái đầu gối già này của tôi lại hành hạ tôi rồi, trời cứ ẩm ương là nó lại đau nhức gấp trăm lần. Bà Lâm ngồi xuống cạnh bạn, đôi mắt hiền từ đầy vẻ lo lắng. Bà bị nặng như vậy bao lâu rồi? Bà hỏi. Mấy tuần rồi. Bà Tâm đáp, giọng mệt mỏi. Bác sĩ cho thuốc giảm đau, nhưng tôi uống vào lại khó chịu trong bụng, mà cơn đau thì cứ tái đi tái lại, cảm giác như có hàng ngàn mũi kim châm vào trong khớp vậy. Cô Mai bưng ra 2 tách trà gừng nóng hổi. Thời tiết thay đổi nên bệnh của bác càng nặng hơn. Cô nói đầy thông cảm. Bà Tâm nhấp một ngụm trà, hơi ấm lan tỏa khắp người. Tôi thấy mình bất lực quá. Bà thú nhận, đến chơi với cháu cũng không nổi nữa. Bà Lâm nhẹ nhàng cầm lấy tay bạn. Đừng mất hy vọng, theo y học cổ truyền, chứng bệnh này của bà gọi là phong thấp, do phong gió, hàn lạnh và thấp ẩm xâm nhập vào kinh mạch, gây tắc nghẽn và đau nhức. Bà nhìn sắc mặt của bà Tâm và khẽ nói, bà cho tôi xem lưỡi được không? Sắc mặt bà hơi xanh, rêu lưỡi trắng và dày. Bà Lâm nhận xét, điều này cho thấy trong người bà có nhiều hàn nở và thấp. Chúng ta cần làm ấm kinh mạch và loại bỏ khí ẩm ra ngoài. Thuốc Tây y rất tốt cho các trường hợp cấp tính, nhưng với những bệnh mãn tính như thế này, cây cỏ tự nhiên thường mang lại hiệu quả lâu dài và nhẹ nhàng hơn. Một tia hy vọng lóe lên trong mắt bà Tâm. Bà nghĩ là bà có thể giúp tôi thật sao Lâm? Bà hỏi. Bà Lâm mỉm cười trấn an, chúng ta cứ thử xem. Khu vườn này có rất nhiều người bạn tốt có thể giúp chúng ta. Ta sẽ bắt đầu bằng một phương pháp đắp ngoài để làm dịu cơn đau trước. Bà Lâm đứng dậy. Thanh ơi, An ơi, ra đây giúp bà hái ít lá thuốc nào. Bé An háo hức chạy tới, chị Thanh theo sau. Bà Lâm dẫn họ đến một góc vườn. Đầu tiên, chúng ta cần lá lốt, bà nói, và chỉ vào một đám cây có lá hình trái tim. Loại lá này giúp giảm đau và chống viêm rất tốt. Bé An tò mò hỏi, tiếp theo là gì ạ bà Lâm? Là ngải cứu, bà đáp. Đi đến một khóm cây có lá màu xanh bạc, xẻ lông chim. Ngải cứu có tính ấm, giúp trục khí lạnh ra khỏi khớp xương. An cẩn thận ngắt một chiếc lá, đưa lên mũi hít hà mùi hương nồng đặc trưng của nó. Cuối cùng là một chút gừng cho đủ vị, bà Lâm nói. Tiến về phía giàn bếp nơi có mấy củ gừng đang phơi. Gừng giúp máu huyết lưu thông, nhờ đó mà các vị thuốc khác phát huy tác dụng tốt hơn. Với chiếc rổ đầy ắp thảo dược, họ cùng nhau vào bếp. Trong bếp, bà Lâm rửa sạch các loại lá. Chú Hùng tò mò bước vào. Bà Lâm lại chế thuốc gì thế ạ? Chú cười hỏi. Một cái ôm ấm áp cho đầu gối của bà Tâm đấy, bà đáp. Bà thái nhỏ lá lốt, ngải cứu và băm nhuyễn gừng. Tiếp theo, bà đặt một chiếc chảo lớn lên bếp, cho vào một bát muối hột. Khi muối đã nóng già, bà cho các loại lá đã thái nhỏ vào và xào lên cho đến khi nóng và dậy mùi thơm. Mùi hương thảo dược dễ chịu lan tỏa khắp gian bếp. Cô Mai giúp bà đổ hỗn hợp nóng vào một miếng vải cốt tông sạch và túm lại thành một bọc chặt, cẩn thận kẻo nóng. Bà Lâm dặn. Bà bọc túi thuốc vào một chiếc khăn mỏng khác rồi mang ra cho bà Tâm đang ngồi chờ. Nào, để xem, bà Lâm nói, nhẹ nhàng đặt túi thuốc ấm lên đầu gối sưng của bà Tâm. Bà Tâm khẽ thở ra một hơi nhẹ nhõm. Ôi dễ chịu quá, hơi ấm đang thấm sâu vào trong khớp của tôi. Sáng hôm sau, bà Tâm cho biết bà đã ngủ ngon hơn nhiều tuần qua. Cơn đau vẫn còn, nhưng đã bớt buốt. Chữa bệnh là cả một quá trình, không thể vội được, bà Lâm nhắc nhở. Hôm nay, chúng ta sẽ giúp cơ thể bà từ dưới chân lên. Chúng ta sẽ chuẩn bị một chậu nước ngâm chân thảo dược. Lần này, bà lấy vài vị thuốc khô từ trong tủ. Đây là quế chi, bà giải thích cho chị Thanh. Nó giúp làm ấm kinh mạch, là những đường đi của năng lượng trong cơ thể. Còn đây là thiên niên kiện, có tác dụng trừ phong thấp, đả thông kinh lạc rất tốt. Chú Hùng giúp nhóm một bếp lò nhỏ ngoài sân và đun các vị thuốc trong một nồi nước lớn. Mùi thơm cay nồng của quế chi lan tỏa trong không khí. Họ đổ thứ nước thuốc thơm lừng ra một chậu gỗ để bà Tâm ngâm chân. Khi bà Tâm ngâm chân trong làn nước ấm, mọi người quây quần xung quanh. Cô Mai rót trà, chú Hùng kể một câu chuyện vui thời trẻ, tiếng cười vang vọng khắp khu vườn. Bà Tâm cảm nhận được hơi ấm, không chỉ từ chậu nước, mà còn từ sự tử tế của mọi người. Bà thấy không, bà Lâm khẽ nói với bà Tâm, tinh thần vui vẻ cũng là một liều thuốc quý. Nó giúp khí huyết trong người lưu thông thuận à? Bà Tâm gật đầu, một giọt nước mắt biết ơn lăn dài trên má. Đã lâu lắm rồi tôi mới có cảm giác được quan tâm như thế này. Cuối tuần đó, Lan về thăm, cô rất ngạc nhiên khi thấy bà Tâm trông khỏe hơn nhiều. Mẹ ơi, thật tuyệt vời, cô nói, nhưng mẹ đã đưa bác đi khám chuyên khoa xương khớp chưa ạ? Bây giờ họ có nhiều phương pháp điều trị tiên tiến lắm. Chúng ta đang chữa cái gốc, không chỉ chữa cái ngọn, con ạ.
Bà Lâm kiên nhẫn giải thích, để chữa bệnh tận gốc, chúng ta phải bồi bổ cho cơ thể từ bên trong. Bà dẫn Lan vào tủ thuốc và chỉ cho cô 2 vị thuốc nữa. Đây là đỗ trọng, giúp bổ thận, mạnh lưng, còn đây là cẩu tích, giúp bổ gan, khỏe xương cốt. Bà Lâm sắp các vị thuốc thành một thang thuốc đơn giản cho bà Tâm uống hàng ngày. Lan quan sát, bị cuốn hút bởi quy trình. Cô nhận ra sự hợp lý trong lời nói của mẹ, một phương pháp tiếp cận toàn diện, xem xét toàn bộ cơ thể, chứ không chỉ riêng khớp xương bị đau. Vài ngày nữa trôi qua, bà Tâm giờ đã có thể đi lại dễ dàng trong vườn. Chiếc gậy bị bỏ quên trong một góc, bà thậm chí có thể cúi xuống để ngắm hoa. Cơn đau nhức nhối liên tục đã được thay thế bằng một cảm giác ê ẩm nhẹ và đang giảm dần mỗi ngày. Lan, người đã ở lại thêm vài ngày, hoàn toàn bị thuyết phục, mẹ như một nhà ảo thuật vậy. Cô thán phục nói. Bà Lâm cười khúc khích, phép màu không phải của mẹ, mà là của đất trời. Chúng ta chỉ cần học cách lắng nghe sự thông thái của tự nhiên mà thôi. Trước khi rời đi, bà Tâm ôm chặt lấy bà Lâm. Tôi không biết phải cảm ơn bà thế nào Lâm ạ. Bà đã trả lại cuộc sống cho tôi. Bà Lâm mỉm cười. Bà chỉ cần hứa với tôi là sẽ tiếp tục uống thuốc và tránh những nơi ẩm lạnh là được. Chiều hôm đó, bà Lâm tập hợp Lan, cô Mai và chị Thanh lại trong vườn. Bà chỉ cho họ cây lá lốt, ngải cứu và các loại thảo dược khác. Món quà lớn nhất không phải là chữa bệnh cho ai đó một lần, mà là chia sẻ kiến thức để họ có thể tự chữa bệnh cho mình và cho người khác, bà nói. Khu vườn, đắm mình trong nắng chiều dịu nhẹ, dường như cũng gật đầu đồng tình. Những chiếc lá khẽ xào xạc, chia sẻ bí mật ngàn đời của chúng.